Hi, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay thì Thiên Thư sẽ quay trở lại với tập unboxing. Và kỳ này thì Thiên Thư sẽ unboxing theo yêu cầu của các bạn. Đó chính là unboxing quần áo. Rất là mong các bạn sẽ thích video clip này. Và cái tập unboxing này Thiên Thư đã thả ra 1 triệu đồng để mà order những cái đơn hàng ở trên Shopee và Instagram. Ở đây thì gồm có 1, 2, 3, 4 cái hộp và 2 cái bịch mà Thiên Thư mua. Thì đây là 2 cái bịch mà Thiên Thư mua trực tiếp. Còn 4 cái hộp này thì Thiên Thư đặt ở trên Shopee và Instagram. Bây giờ thì Thiên Thư đã rất là nôn nóng rồi. Chúng ta sẽ mở những cái hộp và những cái bịch ra thôi. Đầu tiên thì Thiên Thư sẽ mở bịch ra trước và mở hộp ra sau. Đây thì Thiên Thư sẽ mở một cái bịch nhỏ trước. Thì đây là một cái bịch mà Thiên Thư mua ở shop Keiwu. Thiên Thư mua phụ kiện với các bạn. Đây thì Thiên Thư cũng mua rất là ít, tại vì mua những cái thứ cần thiết thôi, để mà mua những cái quần áo nhiều hơn á. Shop Keiwu này các bạn có thể search ở trên Facebook, Instagram hoặc là Google. Nó có để cho các bạn địa chỉ cái shop này. Thiên Thư mua tổng cộng là có 2 đôi vớ. 2 đôi vớ kiểu giống như là tiểu thư mua công chúa rồi đó, là Thiên Thư mua 2 đôi vớ này. Thiên Thư chưa bao giờ là có 2 đôi vớ này hết, nên là mua cho nó lạ một chút để mà phối những cái đồ bánh bèo đó. Thì bây giờ Thiên Thư có rất là nhiều phong cách. Nếu mà hứng thì có thể là phong cách cá tính, nếu mà hứng thì có thể phong cách bánh bèo đó, rất là nhiều phong cách. Và có thêm một cái đôi vớ cá tính nữa. Thiệt tình là Thiên Thư có rất là nhiều đôi vớ cá tính rồi, nên là Thiên Thư chỉ mua một đôi cá tính thôi. Và cái đôi này là Thiên Thư thích nhất ở ngay cái shop đó luôn, tại vì đôi này là đôi caro á. Thiên Thư chưa có bao giờ mà có một cái đôi caro hoặc có một cái đồ gì caro hết. Mua cái này cho nó lạ một chút thôi. Tổng cộng 3 đôi vớ này hình như là có khoảng là 45 hay là 40 gì đó, Thiên Thư cũng không nhớ nữa. Để một hồi Thiên Thư sẽ lấy cái bill ra cho các bạn xem. Còn đây thì Thiên Thư mua 2 cái kẹp, 2 cái kẹp ngọc trai, 2 cái kẹp trend đó các bạn. Đó, 2 cái kẹp trend này thì Thiên Thư nghĩ là các bạn cũng rất là thích đúng không? Tại vì thì bây giờ Thiên Thư thấy là đang hot cái kẹp trend này nè. Và 2 kẹp này Thiên Thư mua với giá là 95.000. Thì cái shop đó là nó bán phụ kiện đẹp lắm các bạn ơi. Các bạn hãy vào xem thử đi nha. Thì Thiên Thư thích nhất là cái kẹp hình chữ nhật này nè. Đó, còn cái kẹp này Thiên Thư cũng thích nữa, nhưng mà tại vì nó to quá thôi. Đó, thì cái kẹp này nhìn nó dễ thương. Đó. Đây, cái kẹp này thì có thể cho các bạn kẹp là những cái khi mà các bạn bận đầm nè, hoặc là cái gì đó sẽ rất là sang, tạo cho các bạn sang lắm. Thiên Thư sẽ kẹp thử nha. Đó. Thì khi mà các bạn bận cái đồ cá tính á, thì kẹp cái này nó hơi sai sai thôi. Nhưng mà khi mà các bạn bận đồ bánh bèo hoặc là bận đầm hoặc là những cái đồ tiểu thư gì đó, là bận cái này là sang 100% luôn. Thì Thiên Thư sẽ cất nha, và Thiên Thư sẽ đọc cái bill cho các bạn nghe. Đâu rồi? Đây. Vố thổ cầm caro là cái vớ này nè, là có giá 50.000. Tại vì này vớ dài các bạn, mà Thiên Thư mua cũng thấy đáng nữa. Và 2 cái vớ nhúng ren gì nè, là có giá là một cái là 40 và một cái là 45.000. Cái kẹp hai cái này nè là 95.000. Tổng cộng là 230 của cái đơn hàng này của Thiên Thư, khi mà Thiên Thư mua trực tiếp. Đó, Thiên Thư thấy là cái phụ kiện ở trong cái shop này rất là xinh và dễ thương, nên là các bạn có thể là ghé tham quan cái shop Keiwu này thử nha. Bây giờ thì Thiên Thư sẽ đập cái tiếp theo. Thì cái này không cần đập đâu, cái này móc ra thôi. Lại đập là giống như là mình order những cái đơn hàng đó đúng không? Đó. Thì cái này là Thiên Thư được chị Anh Thư tặng, và rất là vui khi mà được chị Anh Thư tặng cái này. Đây là một cái đồ bơi, một cái set đồ bơi. Đây, đồ bơi, tại vì đồ bơi của Thiên Thư đã chật hết rồi, và Thiên Thư rất là vui khi mà chị Anh Thư tặng cho Thiên Thư cái set đồ bơi này. Rất là thích luôn, và rất là cảm ơn chị Anh Thư nữa. Đó, có trái cây rồi tại lẽ hết, tại Thiên Thư rất là thích màu đen. Thì cái này có giá là 595.000, nhưng mà được Onavi giảm 30% đó các bạn. Chắc là còn khoảng 300 hoặc là 200 mấy á, Thiên Thư quên rồi. Đó. Còn cái này là đôi dép chị Anh Thư cũng tặng Thiên Thư luôn. Nói chung là cái túi Onavi này là được chị Anh Thư tặng đây nè nha các bạn.
Thì cái đôi dép này mua rồi tại vì chị Anh Thư mua nhiều rồi, xong rồi có tặng có cho Thiên Thư một cái này, một cái bộ đồ bơi này với lại một cái đôi dép này. Đôi dép này mua có ở đây, nếu mà mua giá thiệt của nó là 145, nhưng mà không biết mua làm sao mà chỉ cái này có giá là 25.000 đôi này thôi, rất là rẻ. Và cái này để mà nếu mà Thiên Thư đi biển á, cũng là đỡ tốn công để mà Thiên Thư mua cái bộ đồ bơi mới, tại vì bộ đồ bơi cũ của Thiên Thư đã chật nít luôn rồi. Đó, cũng rất là đỡ tốn tiền của Thiên Thư, và cũng rất là cảm ơn chị Anh Thư, tại vì Thiên Thư cũng rất là thích cái bộ đồ bơi và cái đôi dép này, nhìn nó rất là sang á. Thiên Thư sẽ tiếp tục unboxing qua những cái hộp nha. Thư sẽ đập những cái hộp nhỏ trước, sau đó sẽ đập những cái hộp to sau. Thì đây, đập cái này trước đi. Cái này thì Thiên Thư mua ở trên Shopee. Cái Onavi này thì Thiên Thư mua ở trong Crescent Mall nha các bạn. Các bạn chỉ cần gõ Onavi chi nhánh là nó ra rất là nhiều chi nhánh. Thì cái đơn hàng này Thiên Thư đặt ở Shopee, từ You and Your Shop. Đây nè các bạn, có thông tin đây luôn. Mua cái này có giá là, cái đơn hàng này có giá là nhiêu tao quên này, hình như là 128.000. Đúng rồi, 128. Thiên Thư sẽ mở nó ra. Thiên Thư nhớ rồi, Thiên Thư có đặt một cái áo. Đây, một cái áo phản quang các bạn ơi, có thể phản quang cho buổi tối. Đây các bạn, áo phản quang nha các bạn. Yes. Đây, có một cái chữ stop ở đây. Khi mà các bạn rọi những cái đèn giống như là đèn của điện thoại, đèn flash á, thì nó sẽ phản quang lên, sẽ rất là đẹp. Thì Thiên Thư đặt là size L ha. Thì Thiên Thư rất là thích những cái áo rộng rộng á. Đây để Thiên Thư ướm thử. Kiểu gì đó, rất là thích luôn. Cái áo này đang giảm á các bạn, có gì thì các bạn lên các bạn đặt nhanh thì nó đang giảm á, là cái shop tên là You and Your Shop. Thì Thiên Thư sẽ để cái mạc ở đây ha, để cho các bạn gõ ở trong Shopee nha các bạn, trong Shopee. Đó, thì thêm cái tiền vận chuyển nữa là 128. Rất là đẹp luôn, rất là vừa dặn với Thiên Thư. Nếu mà các bạn nào mà cỡ tuổi Thiên Thư thì nên đặt size L, nó cũng không có to đâu. Rồi, ok. Bi tiếp theo thì Thiên Thư sẽ đặt qua một cái bịch màu đỏ chói này. Hình như là đây là cái bịch mà Thiên Thư đặt váy. Cái váy này là đang hot trend lắm luôn nè, và Thiên Thư cũng rất là thích cái váy này. Cái váy này Thiên Thư sẽ dùng để mà đi một cái tiệc rất là quan trọng đối với Thiên Thư, và Thiên Thư sẽ bí mật cho các bạn tiệc đó. Tiệc đó thì Thiên Thư cũng sẽ quay clip cho các bạn xem luôn. Đây, đây là Thiên Thư đặt ở trên Instagram của Shoptin nha các bạn. Thiên Thư sẽ để trong đây nè. Nếu mà các bạn muốn đặt thì các bạn cứ gõ là có thôi. Đây, cái váy này các bạn ơi. Đây. Cái váy này là cái váy lưới, nó trắng đen luôn á. Đây nè. Oh yes, nó đó. Nó đấy. Đó các bạn, nó là giống như là một cái váy lưới mà nó có màu trắng và màu đen. Đây, nhìn nó rất là bụi đúng không, kiểu rất là bụi luôn á. Đó, váy lưới thì Thiên Thư sẽ kết hợp với lại cái áo này. Đó là một chuyện rất là xuất sắc. Hoặc là cái váy này Thiên Thư có thể là kết hợp với những cái áo sweater, nhưng mà không phải áo này đâu nha, áo này là không hợp rồi đó. Những cái áo sweater mà nó có màu tối, hoặc là nói chung là nếu mà nó hợp thì sẽ ok. Hoặc là kết hợp những cái áo thun như vậy cũng được, hoặc là những cái áo thun như vậy nè mà kết hợp với lại những cái quần sọt hoặc là sọt dài gì cũng được. Đó, hoặc là váy cũng được nữa. Thì cái váy này Thiên Thư mua có giá là 120, và Thiên Thư để ship nhanh là 175.000. Thì đây Thiên Thư mua ở Shoptin nha các bạn. Đó, rất là đẹp luôn, lưới rất là đẹp ha. Rồi ok, Thiên Thư sẽ đặt qua một cái tiếp theo. Trời ơi, rác quá trời các bạn ơi. Rồi, tiếp theo thì Thiên Thư sẽ đặt qua một cái shop Thiên Thư đặt ở trên Shopee ha các bạn. Thì shop này có tên là Huỳnh Son Anh hả? Huỳnh Son Anh chắc vậy đi. Thiên Thư sẽ để ngay đây Huỳnh Son Anh 11. Đó,
bây giờ thì Thiên Thư sẽ mở này ra. Đây là một cái váy. Để Thiên Thư nhớ rồi, váy này váy này là Thiên Thư mua 280 nha các bạn. Và rất là Thiên Thư coi cái hình mẫu thì nó rất là đẹp. Đó là nó có lớp ngoài và lớp trong, nó màu xám khói, rất là đẹp luôn. Bây giờ thì các bạn mặc cái này vô, xong rồi mới là khoác cái lưới này vô. Đó. Thì Thiên Thư có chụp cái hình ở trên Instagram rồi đó. Đó. Đây nè. Rất là đẹp, cái váy này như là công chúa vậy. Các bạn lên cái shop Huỳnh Song Anh đặt ha. Cái váy này không cần order nhưng nha các bạn, có nhiều cái váy ở trên mà kiểu váy này nè mà phải order. Cái này thì các bạn khỏi order luôn, đặt luôn là ok. Có giá là 280 luôn tiền ship nha các bạn. Còn cái này thì các bạn cũng không cần đặt luôn, vô shop Teen là có liền luôn. Còn có những cái shop khác á thì phải đặt nữa. Cái này cũng có 120, rất là rẻ. Đó. Còn cái và cuối cùng là cái đơn hàng cuối cùng này nè, là Thiên Thư phải đặt, và Thiên Thư có đặt thêm một cái áo cầu vồng nữa. Mà cái áo nó cũng giống công chúa kìa. Áo cầu vồng á, kiểu Thiên Thư chưa có kiểu áo đó, cũng nhìn rất là lạ nên là Thiên Thư cũng rất là thích. Bây giờ thì Thiên Thư sẽ mở này ra trước. Cái này là một cái giày boot. Đây, cái này là shop gì ta? Shop Dodo 18 Home. Thiên Thư ở trên Instagram nha các bạn. Thiên Thư sẽ để ở đây. Đó, Dodo 18 Home. Tổng cộng của Thiên Thư là 233, đang có giảm giá đó các bạn, khuyến mãi được 92.000. Thiên Thư coi cái hình mẫu cũng rất là thích nữa. Rồi Thiên Thư sẽ mở ra đây nha. Thì cái giày boot đó là Thiên Thư đã thành một bộ luôn rồi. Nó đây nè các bạn ơi. Thì cái giày boot đó là Thiên Thư sẽ thành một bộ, giống như là đây, kết hợp với cái váy này, cái áo này và cái giày boot và cái đôi vớ hồi nãy. Cái đôi vớ công chúa đâu rồi? Đôi vớ công chúa đâu? Đây nè, cái đôi vớ công chúa này nè. Đó, sẽ kết hợp những cái đó lại thì sẽ thành một outfit rất là kiểu như là cá tính, cũng có phần tiểu thư nhưng mà cá tính nhiều hơn, tại vì màu đen quá thì phải cá tính thôi, đúng không các bạn? Đó. Rồi. Đây. Nó cứng quá vậy ta. Đây các bạn ơi. Đó, thì shop này thì Thiên Thư còn mua có một cái là áo nữa, Ủa dây đâu rồi? Dây trong hồn đúng các bạn. Thiên Thư hú hồn. Đây. Dây, Thiên Thư rất là thích cái dây kiểu giống như là cái này nó phối màu á. Đây nè. Đây là cái đôi boot mà Thiên Thư đã mua. Đó, bây giờ thì Thiên Thư sẽ thắt cái dây nó vô nha. A few moments later. A few moments later. Thiên Thư bỏ cuộc. Thì Thiên Thư sẽ mặc cái bộ này. Thiên Thư sẽ phối cái bộ này vào một cái ngày gần nhất, vào một cái buổi tiệc mà Thiên Thư sẽ quay clip cho các bạn ha. Không, trước cái buổi tiệc đó thì Thiên Thư đã mặc rồi. Thiên Thư sẽ quay cho các bạn cái bộ outfit đó mà Thiên Thư mặc luôn. Và Thiên Thư sẽ mặc cái váy này cho các bạn xem luôn. Tại Thiên Thư chuẩn bị là phải có công việc đi với mẹ rồi á, nên là không có thể nào mà biểu diễn cho các bạn xem được, chỉ là mở cho các bạn xem được thôi, rất là buồn. Đó, và Thiên Thư rất là thích cái váy này nè. Ở trong cái tủ đồ Thiên Thư là chỉ có một cái váy này thôi đó các bạn tin không? Tại Thiên Thư mới mua cái váy này cũng là tại mình không có một cái váy nào hết, nhìn cũng rất là kiểu nam tính á, nên là thôi mua một cái này cho nó an ủi vào cái tủ đồ của mình. Cái này nè, nó an ủi vào cái tủ đồ của Thiên Thư luôn. Đó, cho nó nữ tính một chút. Đây, hầu mà Thiên Thư trong đơn hàng này Thiên Thư thích nhất là cái áo này. Cái áo này rất là đẹp các bạn ơi. Buổi tối có thể phản quang lên. Đó, mặc buổi tối sẽ rất là đẹp luôn. Nói chung là cái đợt mà unboxing này Thiên Thư sẽ cũng rất là vui, tại vì hợp ý mình. Đó, và cũng rất là vui khi mà được chị ba mình tặng một cái set đồ bơi. Đó, đây nè.
Và các bạn biết không, cái giày này Thiên Thư cũng rất là thích luôn. Tại nhìn kiểu nó rất là sang á, mà mua nó cũng rẻ nữa. Thì Thiên Thư đã unboxing xong cho các bạn xem những cái đơn hàng mà Thiên Thư đã đặt quần áo rồi. Các bạn thấy như thế nào, và Thiên Thư có để từng cái shop ở đây luôn á nha. Nếu mà các bạn thích cái shop này thì các bạn có thể gõ trên Instagram hoặc là Shopee hoặc Facebook của họ. Và video unboxing của Thiên Thư đến đây cũng đã kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã xem. Đừng quên like, share và subscribe cho khám phá cùng Thiên Thư luôn nha. Bye bye, hẹn gặp lại. Thiên Thư love you. Nếu mà các bạn muốn Thiên Thư làm về chủ đề unboxing nào nữa thì hãy comment bên dưới cho Thiên Thư biết nữa nha.